Ok anh em, hôm nay mới vừa về một con loa khá là khủng các bạn, 200W nha. Con này mới thu của khách hồi sáng nay. Đây, Aiwa kiếp nạn. Đó, nói giỡn thôi chứ con này là Aiwa Exos 09 nha các bạn. Cái mã này mình đã làm review trước đây rồi, nhưng mà hôm nay thì có hàng cũ thu lại của khách thì đợt này cho các bạn xem. Không chỉ riêng thằng Boss hoặc là JBL thì chúng ta cũng còn rất là nhiều hãng ở trên thế giới này nha các bạn. Con này thì nói chung được một cái là phía mặt lưới rất là khủng nha, hai cái phần khe hơi, một cái củ bass, con này hình như 3 đường tiếng luôn. Ở phía trên đường gắn pin vô cho các bạn coi nè. Rồi, sẽ gắn pin vô nha. Rồi ok, pin nha. Ở phía sau thì chúng ta sẽ có công tắc nguồn on off nè, cắm sạc nè, 3.5 nè, USB để sạc nè, setup firmware đồ cái kiểu ha. Khi mà chúng ta mở nguồn thì ở trên đây cái màn hình chúng ta sẽ báo cái này như còn cái lớp ni lông luôn nha, chưa tháo luôn các bạn, còn lớp ni lông mới nguyên. Có NFC luôn, là một trong những cái kết nối không dây ngày xưa là chạm vô các bạn. Ở phía trên đây thì màn hình thì chúng ta có thể chỉnh EQ, bass, mid, treble và nhiều cái mode nghe khác nhau nha các bạn. Báo pin, có Bluetooth, cắm dây. Con này hơi bị khủng luôn. Công suất mà bên hãng công bố là 200W cực đại. Thực tế thì mình nghĩ tầm 100W là quá ngon. Thì không biết là con này với lại cái con JBL Boombox 3 thì con nào quýnh nó sẽ dữ hơn. Thì qua cái cảm quan của mình á, thì con Aiwa 09 này á, cái bass nó ra lực chắc, cái nào là quýnh chắc cái đó liền anh em, không có lòng vòng. Bây giờ mình sẽ test cho các bạn xem cái con Aiwa 09 này như thế nào nha. Cái giá bán hàng lướt bên mình con này hiện nay 6.990.000. Có điều thêm, anh em nào cần thì inbox giúp mình vào fanpage Zalo, mình sẽ để số điện thoại phía bên dưới nha. Test nhạc với mình trước đi, 2 bài thôi. DJ this here remix.